Hôm nay thì cái buổi chia sẻ của chúng ta thì bên văn phòng của em sẽ tập trung nói về các diện di dân về đầu tư. Thì 3 cái chương trình mà bên em giới thiệu ngày hôm nay nhanh nhất, có cái tốc độ xét hồ sơ nhanh nhất và thời gian các anh chị sẽ đặt chân vào Canada nhanh nhất. Đó là 3 chương trình gọi là Intra-Company Transfer, Significant Benefit và Treaty Visa. Thì một lát nữa em sẽ giải thích trong từng cái slide 3 loại này là như thế nào. Và sau đó thì bên em sẽ đưa cho các anh chị các con đường để đi định cư vào trong Canada nhờ vào 3 chương trình này, và một số cái chương trình có thể đi lấy cái PR trực tiếp. Thì hôm nay tổng cộng là 4 chương trình tụi em sẽ trình bày cho các anh chị ha. Ok, thì chương trình đầu tiên Okay, so let's start with intra-company transfer program. So this program has been designed for business owners, successful companies all around the world who would like to have a branch or an office in Canada and who would like to do business in Canada. So for that program, who can apply under this program? Any business owner who has a company in their home country. The company has to be established and operational for at least 1 year, but we recommend that companies with at least 3 years experience should consider expansion to Canada. Also, clients should have at least 2-3, the companies must have staff, so at least 2-3 employees working in the foreign company. Companies have to be financially stable, so there is no minimum requirement, but our recommendation for foreign companies to at least have over 100,000 Canadian dollars in a separate capital like funding to be able to launch and operate their businesses in Canada. The client, the applicant who will be transferred to Canada must be at least working for the company for at least 1 year. And of course, clients should not have any criminality or medical issues. So this is basically the requirements for applicants and companies that would like to come to Canada and do business in Canada. Thì chương trình đầu tiên á, là chương trình Intra-Company Transferee, có nghĩa là một chương trình chuyển nhượng lao động. Chương trình này dành cho các chủ doanh nghiệp. Mình đã có một cái doanh nghiệp ở tại đất nước của mình, ví dụ như là ở Việt Nam hay Singapore hay Malaysia, là mình phải là một chủ doanh nghiệp. Và bây giờ các anh chị sẽ muốn mở một cái chi nhánh ở trong Canada để phát triển cái doanh nghiệp của mình, thì đây là chương trình dành cho các anh chị. Vậy thì cái yêu cầu để tham gia chương trình này là gì? Chắc chắn đầu tiên các anh chị phải là một chủ doanh nghiệp. Các anh chị không cần là chủ doanh nghiệp 100%, mà các anh chị có thể là chủ doanh nghiệp 30%, 40%, 50% đều được, nhưng miễn là các anh chị phải đang là quản lý của cái doanh nghiệp đó chứ không phải là đầu tư không. Cái thứ hai nữa là doanh nghiệp phải được mở ít nhất là 1 năm. Đây là quy định của chính phủ, nhưng trong quá trình tụi em làm hồ sơ thì tụi em rất là khuyến khích là doanh nghiệp phải từ 3 năm trở lên thì tỷ lệ đậu hồ sơ mới cao. Tiếp theo nữa là doanh nghiệp của anh chị đang phải thuê ít nhất là 3 người, có 3 nhân viên, và có ít nhất là các anh chị sẽ chuẩn bị một số tiền khoảng 100.000 để mà có đủ cái tiền chi phí vận hành khi mà các anh chị mở cái văn phòng ở trong Canada. Thì đó là tất cả những cái yêu cầu của chương trình về Intra-Company Transferee. Okay, next please. So this is how does it work. First, the company that would like to expand to Canada must register the office in Canada. So you have to establish a new business in Canada. Step number 2, we need to get you or your employees a work permit under ICT program. Step number 3, the clients, the applicants will work in Canada for at least 12 months. Step number 4, if the clients or applicants or any of their employees, they would like to proceed to permanent residency, they need to get the language language test done, and at least score at the level of CLB7. And lastly, after 1 year of employment in Canada, the applicant can proceed to permanent residency. So this is basically the transition, the pathway from work permit to permanent residency. Vậy thì chương trình này nó sẽ thực hiện bao gồm các bước như thế nào? Thì đầu tiên là các anh chị muốn
nộp được cái work permit, có nghĩa là giấy phép lao động để qua bên Canada mở cái chi nhánh của mình á, thì đầu tiên các anh chị sẽ phải mở một cái doanh nghiệp ở trong Canada trước, và việc này thì các anh chị có thể ủy quyền cho phía bên luật sư của tụi em sẽ hỗ trợ các anh chị mở cái doanh nghiệp ở trong Canada. Thì sau khi chúng ta hoàn tất cái thủ tục mở chi nhánh xong thì chúng ta sẽ nộp hồ sơ xin work permit, và khi chúng ta có work permit thì các anh chị vận hành vào trong Canada để vận hành. Thì cái work permit này nó rất là ngọt ngào, là nó có thể cho anh chị tới 7 năm để các anh chị vận hành trong Canada, nhưng mà lần đầu tiên thường nó cấp sẽ là 1 năm trước để coi các anh chị có thực hiện đúng những cái gì mà các anh chị đã hứa với chính phủ hay không. Thì khi các anh chị vận hành được 1 năm thì nó sẽ có nhiều con đường để cho các anh chị vào định cư trong Canada, nhưng mà con đường nhanh nhất là con đường các anh chị có tiếng Anh khoảng 6.0 IELTS thì các anh chị sẽ được nộp hồ sơ thường trú nhân qua một cái hệ thống gọi là Express Entry. Còn nếu như các anh chị không đạt được tiếng Anh là 6.0 thì nó sẽ có một số cái con đường khác, ví dụ như là gọi là Section 25, hay là chương trình của tỉnh bang, hay là cái nơi của các cái tỉnh bang các anh chị tới đó, nó có những cái chương trình định cư nào thì chúng ta sẽ dùng cái chương trình định cư đó vào. Thì tùy theo cái điểm tiếng Anh của các anh chị mà bên em sẽ cho các anh chị cả một cái lộ trình đi từ work permit đi đến thẻ thường trú nhân là như thế nào. Tiếp đi em. Next please. Okay. Okay, so the next one. What are the advantages of the program? This program is actually my favorite program because it has so many advantages and only one disadvantage. So let me go over the advantages. This program is available to all nationalities, so it's open to any nationality in the world. You can have a nationality of any citizenship, any country, and your company can be based in any country as well, and you will be able to use this program. There's also no minimum investment amount, so it's totally up to the client to decide how much funds or how much capital they want to bring and invest in their company in Canada. There is no upfront investment required. You only have to show availability of funds. You don't have to transfer or buy anything in Canada. The applicants, the senior management and executives, they're allowed to stay in their home countries and come to Canada on a need base. They don't have to relocate to Canada. This program is flexible enough to allow you to stay in your home country if you would like to run your Canadian operations from your home country. There's no net worth verification. This program also allows the applicants to bring their families to Canada, so spouses can join them in Canada, children can get free schooling, and they would be eligible to get access to our healthcare system. So this work permit is extendable up to 7 years for management, senior managerial employees, workers and executives. And the senior management can also go transfer their work permits to permanent residency after 1 year of working in Canada. Another good part of the program is it's a speedy processing. So usually applications are processed within 1 or 2 months. No English is required to get the work permit. The only disadvantage of this program is that there are certain requirements to the companies, and not all companies can meet the requirements. So only owners, managers, and specialized skilled worker can be transferred to Canada using this program. So that's the only disadvantage, that you need to have a company in your home country that is successful. Otherwise, this is a perfect program for anyone who would like to set up the office, do business in Canada while using the foreign company. Ok, thank you Feruza. Thì cái chương trình ICT này thật sự là một cái chương trình rất là được văn phòng em yêu thích. Là thứ nhất á, nó có rất là nhiều cái lợi thế. Cái lợi thế đầu tiên là chương trình này dành cho tất cả các quốc gia trên thế giới. Các anh chị có thể có cái doanh nghiệp của mình ở bất kỳ nơi đâu
ở ngoài Canada thì đều có thể tham gia vào cái chương trình này. Cái thứ hai nữa là họ không có yêu cầu tối thiểu chúng ta phải đầu tư là bao nhiêu, tùy theo cái mô hình doanh nghiệp của các anh chị thôi. Ví dụ như các anh chị có một cái nhà máy ở Việt Nam chẳng hạn, và các anh chị nói Trish ơi, anh cũng muốn qua đây mở một cái nhà máy. Vậy thì để mở một cái nhà máy chi nhánh á, thì các anh chị có thể đem theo 500.000 cho tới 1 triệu đô. Nhưng mà nếu các anh chị nói là Trish ơi, anh chỉ muốn mở một cái văn phòng đại diện để xuất nhập khẩu một số mặt hàng của Việt Nam về, một số mặt hàng của Canada về Việt Nam, hay là anh sẽ xuất một số hàng ở Việt Nam qua Canada để bán, thì lúc đó anh chỉ cần có thể thuê một cái kho, một cái warehouse để mà chúng ta làm cái việc xuất nhập khẩu đó thôi. Nên là cái mức đầu tư tối thiểu hoàn toàn không có quy định bởi chính phủ cho chương trình này, mà tùy theo cái mô hình của các anh chị muốn làm như thế nào thì các anh chị sẽ phải đổ tiền xuống. Và quan trọng nữa là các anh chị không cần phải bỏ tiền ra trước để đầu tư, có nghĩa là không phải là các anh chị phải thuê cái warehouse trước, hay các anh chị phải vận hành doanh nghiệp trước thì các anh chị mới được xin work permit. Không phải, chừng nào các anh chị được cấp work permit rồi, qua đến Canada rồi thì các anh chị mới thực hiện cái kế hoạch kinh doanh của mình. Nên cho đến khi chúng ta cầm work permit trong tay thì hoàn toàn số tiền của chúng ta vẫn còn an toàn ở trong tài khoản của mình, không có phải sử dụng trước. Cái thứ ba nữa là cái ưu việt của chương trình này là các anh chị không cần phải qua Canada ở giống như tất cả những chương trình còn lại. Điểm khác biệt của ICT là vì chúng ta đi mở chi nhánh, nghĩa là các anh chị vẫn còn công ty mẹ ở tại Việt Nam và các anh chị phải có doanh nghiệp để vận hành, nên nhà đầu tư không cần phải qua Canada để sống ít nhất là bao nhiêu năm gì hết, mà các anh chị có thể hoàn toàn ở tại Việt Nam để mà vận hành doanh nghiệp của mình trong Canada, trong khi tất cả các quyền lợi của anh chị đều được đảm bảo hết. Thì cái chương trình này nó sẽ tính như thế này: nếu các anh chị ở trong Canada 1 ngày thì các anh chị sẽ được tính 1 ngày. Nhưng mà nếu các anh chị ở Việt Nam thì 2 ngày ở Việt Nam sẽ được tính bằng 1 ngày ở trong Canada. Thì chúng ta chỉ có bất lợi cái điểm đó thôi, thì nên lưu ý. Nhưng mà các anh chị hoàn toàn được ở Việt Nam. Và cái work permit sẽ được cấp cho các anh chị được gia hạn tới 7 năm. Thì miễn là các anh chị chỉ cần vận hành một cái doanh nghiệp đúng và nó theo đúng những cái gì mà các anh chị đã nói trong cái business plan của mình, là cái kế hoạch kinh doanh á, là các anh chị được quyền gia hạn cái work permit, chứ nó không tính theo ngày của các anh chị ở trong Canada. Thì đây là cái chương trình rất là phù hợp cho các anh chị nào muốn qua Canada cho mở rộng cái việc kinh doanh của mình. Và quan trọng là vợ con của mình cũng được qua Canada luôn, mà mình thì không thể ở được, thì ICT là một cái chương trình rất là phù hợp. Thì vợ với con thì như thế nào? Vợ chồng, có nghĩa là cái người phối ngẫu với mình được vào trong Canada sẽ có được cái work permit. Thì thời hạn của work permit của mình bao lâu thì cái người vợ hoặc chồng của mình cũng có cái độ dài bằng với mình. Tiếp theo nữa là con thì được đi học miễn phí đến lớp 12 và hoàn toàn chế độ sức khỏe miễn phí, như một người dân Canada như thế nào thì gia đình của các anh chị đều được hưởng như vậy. Tiếp theo nữa là cái chương trình này nó khi mà chúng ta nộp xin cái work permit thì các anh chị không cần có tiếng Anh. Nghĩa là họ sẽ không xét tiếng Anh trong cái quá trình chúng ta xin để mở cái doanh nghiệp ở bên đây. Họ chỉ yêu cầu tiếng Anh khi nào các anh chị nghĩ đến cái thẻ thường trú nhân của mình thôi. Còn đối với khi cấp work permit thì các anh chị hoàn toàn không cần tiếng Anh. Và thời gian xét duyệt của hồ sơ là từ 1 cho tới 2 tháng. Thì trong cái mùa Covid này thì một cái hồ sơ của em vừa mới thành công là mất khoảng 2 tháng rưỡi tới 3 tháng. 2 tháng rưỡi. Còn cái study permit của mấy đứa nhỏ đi theo á, thì nó trễ hơn 2 tuần, chứ 1-2 tháng thì em nghĩ là nó hơi bị chậm bởi cái Covid. Cái điều bất lợi duy nhất của cái chương trình này á là không phải dành cho tất cả mọi người. Nó chỉ dành cho những người có những người là chủ doanh nghiệp và là những người có cái doanh nghiệp thành công, có nghĩa là cái doanh nghiệp của các anh chị cũng phải có lời và cũng phải thành công ở đất nước của mình, chứ không thể nào mà không dành cho tất cả mọi người. Những người mà không phải là chủ doanh nghiệp đi làm công, dù là ở vị trí quản lý đi nữa, cũng không thể tham gia chương trình ICT. Đó là cái bất lợi duy nhất của chương trình ha. Ok, Feruza, next please. So now let's talk about the second business immigration program that is available specifically for citizens of Vietnam. It's a treaty investor program under CPTPP agreement. So let's take a look. Okay, so who can apply under this program? First and the foremost, most important requirement is the applicant must hold the citizenship of the country that is a signatory to this agreement.
And luckily, the Vietnam is a part of this agreement. So Canada and Vietnam both signed this agreement. So basically, citizens of Vietnam and few other countries like Japan, New Zealand, Australia, Chile, they're able to use the same program. But since we are talking about business people from Vietnam, you must hold the citizenship of Vietnam to be able to use this program. And business, so for this program, you don't really need to own a business. You should have enough capital to invest in any company in Canada or build your own company. So basically, there is no also minimum required amount, but we recommend that investors should consider to invest around 100,000 plus into their Canadian business. Ok. Thì chương trình tiếp theo mà Second Passport muốn giới thiệu đến các anh chị đó là một cái chương trình T50. Thường thì ở Việt Nam các anh chị sẽ nghe đến là T50, gọi tắt là nhưng mà thường chương trình này gọi là Hiệp định Thương mại Châu Á Thái Bình Dương. Thì đây là một cái chương trình như thế nào? CPTPP là một cái hiệp định được ký kết giữa Canada và một số đất nước ở Châu Á Thái Bình Dương, ví dụ như là Việt Nam, Singapore, Malaysia, Úc, New Zealand, Brunei. Thì rất là may mắn là Việt Nam của chúng ta là một trong những nước được ký kết trong cái hiệp định này. Vậy thì để tham gia cái chương trình này đầu tiên các anh chị phải là quốc tịch Việt Nam thì các anh chị mới được tham gia. Cái thứ hai nữa là cái chương trình này nó là thuần về đầu tư, có nghĩa là mình cũng có thể gọi nó là investor visa, có nghĩa là các anh chị cầm tiền qua là để đầu tư thôi, nên nó không quy định là các anh chị có phải là một chủ doanh nghiệp hay không, hay là các anh chị là một nhà quản lý hay không. Họ không quan trọng điều đó, quan trọng là các anh chị có đủ tiền để đi đầu tư hay không. Thì chương trình này lại không yêu cầu, cũng không có quy định rõ ràng nào hết về chúng ta sẽ phải đầu tư là bao nhiêu. Nhưng mà trong quá trình thực hiện cái hồ sơ thành công cho khách hàng thì bên em rất là khuyến khích các anh chị sẽ phải đầu tư ít nhất từ 100.000 trở lên thì các anh chị có thể lấy được cái visa thành công dễ dàng hơn. Ok, next please. Okay, so how does it work? First of all, you need to register your own company in Canada again. You establish your own business, or if you would like to buy a ready business or invest in the ready business, you still need to register your own company. Next, you need to invest the funds into Canadian companies. So this program actually requires you active investment. It should not be the passive investment. You have to transfer the funds to your Canadian company and you should be starting doing investment. Next, you apply for a work permit under T50 LMI exemption code. And usually the initial work permits are issued for 1 year. And it's extendable. You can extend it if your investment or business continues in Canada. If you would like to transition to permanent residency, you need to pass a language test at CLB level 7. Otherwise, the other immigration programs that are available, we're going to talk about it a little bit later. And the final step is to apply for permanent residency. So this is usually a pathway how to move from work permit to permanent residency. Ok, thì đối với cái chương trình này chúng ta sẽ cần phải làm những cái bước nào? Thì đầu tiên các anh chị cũng sẽ phải thành lập cái doanh nghiệp của mình ở trong Canada. Thì khi mà thành lập doanh nghiệp xong, các anh chị sẽ có hai sự lựa chọn. Lựa chọn đầu tiên là các anh chị muốn khởi nghiệp bằng chính cái business của mình. Em ví dụ như là em là một IT manager tại Việt Nam, thì bây giờ em muốn qua bên Canada và em mở một cái công ty gọi là một cái công ty tư vấn về các cái solution về trong cái phần mềm chẳng hạn, thì em có quyền được mở chính cái business của mình ở trong Canada với cái mong muốn của em. Thì đó là cái sự lựa chọn thứ nhất. Sự lựa chọn thứ hai là em có thể mua một cái doanh nghiệp đã có sẵn ở trong Canada và em đầu tư tiền của mình vào đó. Em ví dụ như hiện nay là Toronto của em đang bị lockdown, thì rất là nhiều tiệm nail họ bị chết. Thì khi mà tiệm nail bị chết, nhưng mà các anh chị phải hiểu là nó chết tạm ở trong cái Covid này thôi. Khi mà chúng ta đã có khi mà Covid nó qua đi thì chắc chắn tiệm nail là một cái nghề mà nuôi, phải nói là làm giàu cho dân Việt Nam của mình ở tại hải ngoại. Thì em có thể bây giờ hiện một cái tiệm nail nó bán khoảng 60-70 ngàn,
em có thể mua cả 2 cái tiệm nail, thì cứ và 2 tiệm nail thì khoảng 120, 130 thôi, thì em có thể mua những cái business có sẵn như vậy để em đầu tư và em phát triển và em xin cái work permit của mình. Thì khi mà mình xin cái work permit thì lần đầu tiên là chính phủ Canada sẽ cấp cho các anh chị 1 năm, và sau đó thì các anh chị cũng được quyền gia hạn. Thì đối với lại cái CPTPP này á, họ không có quy định là mình gia hạn được bao lâu, có nghĩa là không có quy định 7 năm như là ICT, nhưng mà họ quy định khi mà các anh chị gia hạn thì các anh chị phải giải thích cho họ hiểu là tại sao các anh chị cần gia hạn cái visitor gia hạn cái work permit đó. Thì bắt buộc là các anh chị cần phải có sự hướng dẫn của phía bên luật sư để mình có được cái chiến lược mình gia hạn. Nó khác với ICT cứ đúng cái plan là các anh chị gia hạn rất dễ, các anh chị tự làm cũng được. Nhưng mà đối với chương trình T50 này thì các anh chị nên có lời khuyên của luật sư, thì các anh chị hãy làm thì nó chắc chắn hơn. Và tương tự cái chương trình work permit này của T50 nó cũng dẫn các anh chị vào định cư được bằng nhiều con đường khác nhau. Thì trên cái slide tụi em chỉ để một chương trình ngắn nhất là các anh chị đủ 6.0 thì chúng ta sẽ định cư theo chương trình Express Entry. Còn nếu lặp lại là nếu các anh chị không đủ tiếng Anh 5.0, 4.0 hay là 5.0 thì các anh chị cần nói chuyện với tư vấn bên em một lần nữa, thì tụi em sẽ vạch ra cái lộ trình hoặc là cái tỉnh bang nào các anh chị nên về để định cư dễ dàng hơn. Ok, next please. Okay, so what are the advantages and disadvantages of this program? Again, advantages, there is no minimum investment amount, but you are expected to invest significant amount of money because you're coming under investor category. So our recommended minimum investment is 100,000 to be able to be considered even under this program. You are able to invest in your own business using this program. You can pay yourself lower salary as an investor or owner of the business. There's no net worth verifications. Again, your spouse and family can join you. Children can go to school for free. You can also benefit from a healthcare system. There is an opportunity to move to permanent residency after 1 year of employment in Canada using Executive Express Entry stream or some other PNP streams. We're going to talk about it a little bit later. There is no English required, English or French language requirements to come on a work permit under this program. It's fairly straightforward and speedy processing. It takes around 1-2 months. With COVID, it might be longer, around 3 months, but in general, applications are processed within 1 to 3 months. Disadvantages of this program, it requires upfront investment, so you actually have to start investing before you are able to apply for work permit. And the initial work permit is issued for 1 year. So let's say for other programs, you can get initial work permit for 2 years. But for this program, the initial work permit is always going to be 1 year. However, your work permit can be extended. So this is a very good program available to citizens of Vietnam, and you might seriously consider using it. Ok, thì đối với lợi ích của chương trình này á, đầu tiên á, là cũng không có yêu cầu đầu tư tối thiểu là bao nhiêu, thì chúng ta chỉ cần là đầu tư significant, có nghĩa là một cái số tiền phù hợp, giống như hồi nãy em giải thích vậy đó, là các anh chị tùy theo cái mô hình mà các anh chị đầu tư hoặc là muốn làm như thế nào thì các anh chị phải có một cái số tiền phù hợp với nó. Cái thứ hai nữa là các anh chị, cái chương trình này nó khác với cái chương trình ICT là các anh chị cần phải đầu tư trước khi mà chúng ta nộp cái hồ sơ xin work permit. Đầu tư trước nghĩa là sao? Thì khi mà các anh chị mở cái doanh nghiệp thì hồi nãy ICT các anh chị không cần phải chuyển tiền vào để chứng minh gì cả, nhưng mà đối với T50 thì các anh chị phải chuyển tiền vào trong tài khoản của các anh chị, có nghĩa là vẫn là tiền của các anh chị thôi, nhưng mà các anh chị phải chuyển trước vào trong tài khoản ở trong Canada của mình. Ví dụ như là tụi em rất là khuyến khích từ 100.000 trở lên, thì khi các anh chị chuyển vào như vậy thì để chứng minh cho Bộ Di trú thấy là chúng tôi đã sẵn sàng tiền để đầu tư, chứ không phải là cho tôi qua rồi tôi bắt đầu mới bán nhà thì không. Chương trình này nó rất là thích tiền mặt. Nếu như mà các anh chị có càng nhiều tiền mặt chuyển vào trong chính tài khoản của mình thì cái tỷ lệ thành công của chị càng cao. Tiếp theo nữa là chương trình này cũng không cần chứng minh tài chính, có nghĩa là không cần chứng minh tài chính ở đây nghĩa là tổng tài sản. Các anh chị nghe các chương trình đầu tư tỉnh bang là phải chứng minh tổng tài sản 600.000, 700.000 gì đó, thì hoàn toàn tất cả những chương trình ngày hôm nay tụi em giới thiệu tới là chương trình của liên bang, nghĩa là không cần chứng minh tổng tài sản, chỉ cần là cái số tiền các anh chị đi đầu tư sạch là được.
Sạch nghĩa là các anh chị sẽ chuyển từ ngân hàng qua ngân hàng, nghĩa là sạch. Thì em sẽ hướng dẫn cụ thể cho các anh chị như thế nào gọi là một cái dòng tiền sạch. Thì tương tự như là chương trình ICT thì vợ con của các anh chị cũng được qua trong Canada và cũng được hưởng tất cả các phúc lợi xã hội, như là học miễn phí, đi làm việc có giấy phép lao động và được sức khỏe miễn phí. Nhưng mà nên nhớ là cái hồ sơ vợ và con của các anh chị cũng có cái thời gian độ dài bằng với cái work permit của các anh chị. Cái chương trình này cũng không yêu cầu tiếng Anh khi chúng ta nộp work permit. Again, chương trình này cũng không cần nộp, không cần bằng tiếng Anh, và thời gian xét duyệt cũng khá là nhanh, từ 1 tháng cho tới 2 tháng. Thì chương trình T50 này khá là mới so với người Việt Nam của mình, vì cái hiệp định thương mại này chỉ mới vừa được ký kết và được áp dụng ở Việt Nam vào tháng 1 năm 2019 thôi. Thì cho tới đây là gần được 2 năm, nên là cái số lượng được của người Việt Nam hoặc là những cái cư dân ở trong cái khu vực châu Á Thái Bình Dương nộp hồ sơ này vẫn chưa có nhiều, nên là quota còn khá là nhiều, và cái thời gian xét duyệt nhanh và cũng dễ hơn so với một số chương trình khác vì nó đang là chương trình mới. Chỉ có cái bất lợi duy nhất là cái work permit họ chỉ cấp 1 năm đầu tiên, thay vì những chương trình kia thì họ cấp 2 năm, thì chương trình này chỉ cấp 1 năm, và các anh chị phải có kế hoạch gia hạn hợp lý thì các anh chị sẽ kéo dài được cái work permit của mình. Ok, next please. Okay, so the next type of work permit, it's called significant benefit work permit. It's under code C11. So let's talk about this type of work permit. Can you move to the next slide, please? Okay, so this type of work permits is available for any self-employed individual or any business entrepreneur who would like to come to Canada and operate the business in Canada. So the entrepreneurs are expected to have significant investment amounts. We recommend, again, there is no minimum investment requirement, but we recommend to invest to have at least 200,000 available for your business purchase or to launch your own business. The applicants must have at least 2-3 years of experience in their own fields, and the more experience you have, the more senior you are, the better. And the most important criteria and requirement for this type of work permits, the business owners must demonstrate that their businesses will create significant economic benefit to Canada. We're going to talk about what it means to create a significant economic benefit, but these are the main criteria for this program. Ok, thì chương trình tiếp theo mà bên Second Passport sẽ giới thiệu đến các anh chị ngày hôm nay đó là một cái chương trình gọi là Significant Benefit. Thì theo cái code của Bộ Di trú thì em gọi là C11 cho các anh chị ngắn gọn ha. Thì chương trình C11 này dành cho cả những người làm chủ doanh nghiệp hay là những người có kinh nghiệm trong quá trình quản lý từ 2 đến 3 năm đều có thể nộp hồ sơ xin cái work permit, để có nghĩa là giấy phép lao động, để qua đây chúng ta đầu tư. Thì chương trình này cũng không có yêu cầu số tiền đầu tư tối thiểu là bao nhiêu, nhưng mà bên em rất là recommend các anh chị phải chứng minh đầu tư tối thiểu từ 200.000 trở lên thì cái work permit tỷ lệ đậu của chúng ta mới cao. Tiếp theo nữa, cái chương trình này cái quan trọng nhất để mà các anh chị đạt được cái work permit là các anh chị phải chứng minh làm sao chúng tôi tạo được cái gọi là create cái significant benefit, có nghĩa là tạo đến những cái lợi ích kinh tế cho Canada, là họ sẽ xét duyệt hồ sơ của các anh chị. Em ví dụ như là trong mùa Covid, em lấy lại cái ví dụ hồi nãy là trong mùa Covid rất là nhiều tiệm nail bị đóng cửa tại vì lockdown mà, thì nên là tiệm nail chết rất là nhiều trong Canada. Thì nếu như mà các anh chị bình thường trước cái mùa Covid thì nail rất là khó để mà xin đi theo cái dạng mà tạo được cái lợi ích kinh tế, tại vì tiệm nail của mình là hầu như là chúng ta là làm về cash nên chúng ta khó chứng minh. Nhưng mà trong cái mùa Covid này, nail lại là một cái rất là tốt để cho các anh chị đầu tư, tại vì nếu mà các anh chị không vào, các anh chị vào để các anh chị vực lại cái nền kinh tế và các anh chị làm lợi ích lại, có nghĩa là cứu lại cái thị trường làm nail thì cái đó vẫn gọi là significant benefit, có nghĩa là đem lại lợi ích kinh tế cho Canada và cứu lại một cái nền kinh tế. Nên là em nói là đầu tư nail trong thời gian này cũng là tốt. Em ví dụ thứ hai tại sao gọi là tạo được cái
Lợi ích kinh tế là ví dụ như những cái vùng xa, ví dụ như là Saskatchewan hay là Manitoba chẳng hạn, thì những cái vùng những cái tỉnh xa như vậy thì cái người dân mình, nếu mà mình tới đó để mình mở một cái cửa hàng tiện lợi thôi chẳng hạn, thì chúng ta đem lại cái sự phát triển của kinh tế ở cái vùng đó, đúng không ạ? Và chúng ta cũng tạo được công ăn việc làm cho dân local ở đó, thì người ta vẫn gọi đó là tạo đến cái lợi ích kinh tế. Nếu như mà các anh chị muốn đặt cái business của mình ở trong trung tâm thành phố thì cái đó rất là khó. Các anh chị cần phải thảo luận vậy với lại bên em để coi là mình có phù hợp để mình viết cái business plan như vậy hay không. Nhưng mà nếu các anh chị đi ra vùng thưa vùng xa thì tất cả cái đó đều có thể consider, có nghĩa là có thể cân nhắc, đều là tạo nên lợi ích kinh tế và phát triển kinh tế cho Canada. Okay, next please. Okay, so how to prove economic benefit? So as I said, one of the requirements for this program is to prove significant economic benefit. So when buying a business or creating your business, starting your own business in Canada, you have to keep these things in mind, that what is the significant economic? It's either your company is in technology, IT sector. So if let's say if you're planning to create a business or start a business in clean tech, fintech, anything related to tech, artificial intelligence, anything related to technology and IT, this might be considered a significant benefit. Canadian government definitely considers any exporting activities from Canada to any other country as a significant benefit. So if, let's say, you plan to start exporting things from Canada, this is definitely something that you can use C11 program for these purposes. Otherwise, another significant benefit was deemed that if you plan to operate your business in remote locations, let's say first of all in the provinces that are really require population, for example Manitoba, Saskatchewan, some other provinces that really try to attract immigrants, or you can be still based in, let's say, Ontario, BC, or any other province, but in a smaller cities or far away from larger cities, then your business, if your business is located in one of remote locations, that you can still use C11 work permit and claim that your business will bring significant economic benefit. Mm-hmm. Go ahead. Another thing is if your business creates 2 to 4 new jobs, if your business is in priority industries. So priority industries, they are different from each province. That's why if you really want to use this C11 work permit, you have to work with a lawyer or law office. You can work with us actually. We can help you identify what is priority industry in the province you would like to base your business, and advise you how to structure your business, how to buy a business, or how to manage your business so it actually creates significant economic benefit and opportunities for Canadians. Ok, thank you Feruza. Thì như em có giải thích trong cái slide trước, em hơi lấn cái slide này tí xíu, thì cái chương trình này á, cái quan trọng là các anh chị phải chứng minh được các anh chị đem đến lợi ích kinh tế cho Canada là như thế nào thôi, thì cái đó là cái key để mà mình thành công được trong cái bộ hồ sơ. Vì vậy nguyên cái bộ hồ sơ của C11 này, cái kế hoạch kinh doanh là cái quan trọng nhất mà các anh chị cần phải để ý. Thì đối với cái chương trình T50 hay là T50 thì em nghĩ là các chị nếu có thể mò mẫm vẫn có thể làm được, nhưng mà đối với cái significant benefit em rất là khuyên các anh chị nên work với lại một professional để hỗ trợ cho cái hồ sơ của mình, là tại vì cái business plan á, các anh chị phải hiểu được cái nào là đem đến lợi ích kinh tế. Ví dụ như là Canada rất là chú trọng để phát triển cái phần technology, có nghĩa là công nghệ, thì tất cả những cái công ty nào mà base trên công nghệ, ví dụ như là các anh chị đem đến những cái công nghệ mới như là AI, như là blockchain hay như thế nào đó, thì tất cả những cái công ty như vậy đều được rất là welcome đi vào trong Canada. Cái thứ hai nữa là Canada cũng rất là thích xuất nhập khẩu, có thể là đi qua đây để
xuất hàng ra hay là nhập khẩu những cái mặt hàng từ Việt Nam qua chẳng hạn, hay một số đất nước khác qua vào Canada, thì Canada cũng thích. Và cái thứ ba nữa là như hồi nãy em nói là tạo được công ăn việc làm ở những cái vùng thưa dân. Và cái thứ tư nữa là tùy theo mỗi cái tỉnh bang một các anh chị tới thì nó sẽ có những cái ngành kinh tế được ưu tiên. Không thể nào mà các anh chị chỉ là tạo công ăn việc làm ra thì các anh chị có thể thắng trong chương trình này, không phải. Em ví dụ như là các anh chị muốn đi về Ontario mà các anh chị đầu tư vào một cái tiệm giặt ủi rất là lớn, 1 triệu đô chẳng hạn, nhưng mà có thể 1 triệu đô đó cũng sẽ không đem đến cái work permit cho các anh chị, tại vì ở trong tỉnh bang Ontario họ không có ưu tiên cho cái ngành giặt ủi và họ coi cái ngành giặt ủi đó là một cái đầu tư thụ động. Nhưng mà cũng một cái tiệm giặt ủi đó, các anh chị đi qua bên Saskatchewan, các anh chị mua có khoảng 150.000 thôi, nhưng mà các anh chị sẽ lại được đạt cái work permit, là tại vì ở trong cái tỉnh bang Saskatchewan đó nó không giới hạn cái phần giặt ủi của mình là một cái đầu tư gọi là thụ động, nó gọi là passive investment. Thì nên là mỗi cái tỉnh bang nó sẽ ưu tiên cái ngành kinh tế nào thì các anh chị cần phải nói chuyện với consultant của mình để cho họ biết là đối với nếu các anh chị muốn mở cái doanh nghiệp này ra, hoặc các anh chị muốn đến cái tỉnh đó, thì cái loại hình nào, cái mô hình nào sẽ được rất là ưu tiên và các anh chị có thể tỷ lệ đậu cao, và về cái mặt kinh tế cũng có làm ra tiền được nhiều nhất cho các anh chị. Thì chúng ta cần phải discuss rất là nhiều trong cái mảng đó. Ok, next please. Okay, so what are the advantages of this program? Again, because it's LMI exempt program, the same advantages that other programs have applies here. So there is no minimum investment amount. Of course, your investment will depend on the type of business you try to do in Canada, but there is no specific set minimum investment requirement. You can invest in your own business, so you don't have to buy a business for this program. You can actually create your own business. There is no net worth verification. Again, you can bring your family, spouse, children. You can get access to healthcare. This program, the same, it allows you to move to permanent residency after 1 year of employment in Canada. There's no English language requirements for the work permit component. And again, it's a relatively speedy processing. So it's 1-2 months. With COVID, it might be 3 months. But in general, this type of applications are processed fairly straightforward and fairly fast. So now, just to quickly sum up, now we know about all 3 types of work permits. We've just discussed ICT, investor, and C11. The difference between them is for ICT, you already need to have a company in your home country. For investor, you have to be ready to invest a substantial amount of money. We recommend 100,000, 200,000 plus in any business in Canada. And for C11, you should be ready to start a business or buy a business in a priority industries or in certain types of businesses that would create significant benefits. So these are your 3 choices. Ok, thì lợi ích của cái chương trình Significant Benefit này là C11 thì đầu tiên cũng là không có yêu cầu chứng minh, không có yêu cầu đầu tư tối thiểu là bao nhiêu, nhưng mà phía bên văn phòng em rất là recommend là các anh chị sẽ phải đầu tư từ 200.000 trở lên. Cái thứ hai nữa là cũng không cần chứng minh tài chính, thì các anh chị nên phân biệt giữa các chương trình tỉnh bang và liên bang. Cả 3 chương trình ngày hôm nay giới thiệu đến các anh chị là chương trình của liên bang, thì nên là đối với liên bang thì họ không yêu cầu chứng minh tổng tài sản là bao nhiêu hết. Chỉ có chương trình tỉnh bang thì bắt buộc phải chứng minh tổng tài sản thôi. Thì tại sao nên là đối với là người Việt của mình thì khi em làm cái lĩnh vực này hơn 8 năm và hỗ trợ cho rất là nhiều cái doanh nghiệp qua đây đầu tư định cư thì em biết được là các anh chị ở Việt Nam của chúng ta doanh nhân thì rất là có tiền, nhưng mà cái vướng của các anh chị là các anh chị không chứng minh ra được cái nguồn tiền của mình bằng trên giấy tờ. Đa số là chúng ta bị tiền mặt khá nhiều. Cái thứ hai nữa là vì thuế chúng ta không hoàn thành đủ nên là cái tổng tài sản của chúng ta không chứng minh được. Thì nếu như mà các anh chị bị cái vấn đề đó ở dưới tỉnh bang thì các anh chị có thể nghĩ đến một cái chương trình liên bang để các anh chị vào với cái tốc độ nhanh hơn, và sau đó thì chúng ta sẽ tìm một cái con đường định cư phù hợp cho mình. Thì tiếp theo nữa là cái chương trình này cũng tương tự vợ chồng hoặc là con cái của các anh chị đều được qua trong Canada và hưởng tất cả những cái phúc lợi xã hội như là một người Canada.
Canada. Cái thời gian xét duyệt cũng khá nhanh, từ 1 cho tới 2 tháng. Cả 3 chương trình này đều là 3 chương trình xét duyệt nhanh nhất, thì nên là ngày hôm nay tụi em nhóm nó lại để giới thiệu cùng một lúc với các anh chị, nên tốc độ thời gian hầu như xét duyệt gần như bằng nhau. Tiếp theo nữa đó, cái C11 này khi mà bên Bộ Di trú họ cấp cái work permit cho các anh chị thì họ sẽ cấp một lần là 2 năm. Và cái thời gian và cái work permit này là không có giới hạn thời gian, có nghĩa là các anh chị cứ có thể gia hạn 10 năm, thành 15 năm, thành 20 năm, đó là việc của các anh chị. Các anh chị không có bị cái giới hạn là phải 3 năm phải về luôn, hay 5 năm phải về luôn, hay là 7 năm phải về luôn. Không, cái chương trình này là các anh chị cứ mỗi lần gia hạn là các anh chị được 2 năm, và các anh chị được gia hạn không có giới hạn. Rồi tiếp theo nữa là cả chương trình này cũng không có yêu cầu tiếng Anh khi chúng ta nộp hồ sơ, chúng ta chỉ cần tiếng Anh khi chúng ta nộp cái thẻ thường trú nhân thôi. Vậy thì em xin tóm lại của 3 chương trình của ngày hôm nay. Chương trình đầu tiên là chương trình ICT, là một chương trình dành cho chủ doanh nghiệp. Chương trình thứ hai là chương trình T50 dành cho người Việt Nam phải có quốc tịch Việt Nam, và không cần là chủ doanh nghiệp, chỉ cần có tiền là chúng ta có thể đi đầu tư. Chương trình thứ ba là C11 dành cho chủ doanh nghiệp hoặc là những người nằm trong vị trí quản lý ít nhất từ 2 đến 3 năm kinh nghiệm trong cái vị trí của mình thì có thể nộp đơn. Cái chung của cả 3 chương trình là không cần chứng minh tài chính, không có yêu cầu đầu tư tối thiểu, thời gian xét duyệt nhanh từ 1 cho tới 2 tháng, không cần tiếng Anh trong lúc nộp work permit, và khi mà chúng ta qua đến Canada thì chúng ta sẽ có nhiều con đường định cư theo chương trình của liên bang, tỉnh bang, hay những cái section 25, 24 hoặc là C10 hay C11 gì đó, thì chúng ta sẽ phải tùy theo cái điểm tiếng Anh và năng lực và tài chính của các anh chị thời điểm đó, thì chúng ta sẽ có được một cái lộ trình phù hợp đi cả từ work permit vô thẻ thường trú nhân. Thì cái lộ trình đó như thế nào phải tùy vào cái năng lực hồ sơ của các anh chị, thì tụi em sẽ hướng dẫn cho từng cái bộ hồ sơ. Nhưng mà tóm lại cái chương trình nhanh nhất là đi theo chương trình đầu tư định cư của liên bang là Executive Express Entry, là mất thời gian 6 tháng kể từ ngày sau khi vận hành doanh nghiệp 1 năm trong Canada là các anh chị có thể nộp được. Vậy thì ok, mình sẽ move theo cái next slide, một cái chương trình tiếp theo ha. Feruza, yes. Okay, so how does this work? This program specifically, you register your own company or you buy your own company. So you need a business in Canada. Next step, you apply for a work permit. Your work permit will be based on your business plan and availability of your funds. Next, you are moving after 1 year of work experience in Canada, you can move to permanent residency, either through express entry program or through other programs that we're going to discuss in a minute. And the popular route is to move through express entry, and for that you need to meet the language test, the language skills. Ok, thì cái quy trình nó khá là giống nhau. Đầu tiên là các anh chị phải thành lập cái doanh nghiệp của mình ở trong Canada, thì vấn đề này tụi em sẽ hỗ trợ cho các anh chị. Các anh chị muốn thành lập ở bất kỳ tỉnh bang nào, hay là thành lập doanh nghiệp nó sẽ có cấp liên bang hay là cấp tỉnh bang, hay là các anh chị muốn nó sẽ phải phát triển ra khu vực Bắc Mỹ luôn chẳng hạn, thì các anh chị có thể request bên văn phòng luật sư, tụi em sẽ hỗ trợ. Cái thứ hai nữa là sau khi chúng ta thành lập doanh nghiệp rồi, chúng ta sẽ nộp đơn để xin thì chúng ta sẽ quyết định là chúng ta sẽ mở một cái công ty mới để chúng ta khởi nghiệp, hay là chúng ta sẽ đầu tư vào một cái doanh nghiệp có sẵn. Đó là sự lựa chọn của các anh chị. Hay là các anh chị chỉ cần chuyển tiền vào trong Canada thôi, rồi đến khi mà có work permit rồi các anh chị mới quyết định là tôi thành lập hay là tôi mở. Thì có cả 3 sự lựa chọn đó cho các anh chị. Thì khi mà mình đã quyết định cái kế hoạch của mình rồi á, thì mình sẽ tiến hành nộp hồ sơ xin cái work permit. Thì work permit này các anh chị phải qua trong Canada thực hiện cái kế hoạch của mình 1 năm, thì chúng ta sẽ có nhiều con đường dẫn vào trong định cư permanent luôn, có nghĩa là lưu trú vĩnh viễn ở trong Canada. Ok, next please. Okay, so now let's talk about permanent residency programs. One of the most popular permanent residency program is for self-employed and entrepreneur individuals who are in art and culture and sport. So let's start with that. And then we'll move to other popular permanent residency programs. So this program is a direct permanent residency route. Who can apply for this program? There is a list of professions that are able to use this program and submit their permanent residency applications directly without first going to apply for work permit, working in Canada. So this is a direct PR route.
And these are the list of professions that the government of Canada has designated who can apply under permanent residency, to apply for permanent residency. So it's authors, writers, journalists, photographers, movie and cinema workers, performing artists, visual artists, interior designers, different craftspeople, pattern makers, museum workers. So all these professions have been listed as professions in art, culture, and also world-class sportsmen, coaches, athletes. They are able to apply for permanent residency using this program. Ok, thì cái chương trình này nó là chương trình khá là đặc biệt, có thể là em chỉ nói nhanh thôi vì cái chương trình này các anh chị sẽ không cần phải đi bằng work permit và cái yêu cầu của nó cũng không cần tiếng Anh. Họ sẽ cấp luôn cho mình cái thẻ thường trú nhân trực tiếp khi các anh chị ở Việt Nam, nhưng mà cái đặc thù của cái chương trình này á, là bắt buộc các anh chị phải làm việc trong những cái nốt code, có nghĩa là những cái ngành nghề mà được liệt kê ở trên cái bảng này. Có nghĩa là các anh chị phải là một nghệ sĩ, một nhà văn, một số cái tài năng đặc biệt, hầu như là làm trong lĩnh vực nghệ thuật thì các anh chị mới có thể nộp được cái chương trình này. Thì nếu như mà các anh chị nào thấy cái công việc của mình đang làm nó đang nằm trong cái danh sách mà tụi em đang liệt kê lên thì các anh chị có thể liên hệ để mà chúng ta tìm hiểu thêm cái chương trình này. Thì nó không có được phổ biến lắm, em chỉ nói qua là có một chương trình như vậy thôi ha. Ok, next please. Okay, so how does it work? You have to meet eligibility criteria. So basically it's a score-based program. And the highest scores that you can get is for your work experience. So your applicants must have at least 2 years of work experience in the field of art or culture or sport. So you have to have, in the past 5 years, you have to have at least 2 years work experience. There are other eligibility criteria, but in general, if you have more than 10 years of work experience in art and culture, you can get this 35-point score. Next, we prepare a business plan for you. We reach out to a certain organization here and see if we can get their support. And next, we submit an application for permanent residence. So this is basically all the pathway to permanent residency. You have to be eligible, and we will create and develop a business plan. We'll help you out with that. And then you submit your permanent residency application. The only downside of this program is you will have to wait for around 1.5 and 2 years to get a decision, to get your permanent residency. Ok, thì chương trình này nó hoạt động như thế nào? Đầu tiên thì các anh chị phải có 2 năm kinh nghiệm ít nhất trong vòng 5 năm gần nhất đối với những cái lĩnh vực ngành nghề mà hồi nãy các anh chị sẽ coi trong cái slide đầu tiên, thì ít nhất là 2 năm kinh nghiệm. Thì sau đó bên em sẽ hỗ trợ cho các anh chị viết một cái kế hoạch kinh doanh làm sao phù hợp để chúng ta có thể được nhận cái thẻ thường trú nhân trong cái lĩnh vực của mình. Thì đối với cái chương trình này vì nó khá đặc biệt nên các anh chị khi mà em đánh giá hồ sơ thì em cần các anh chị sẽ phải gửi cái portfolio về, vì ví dụ như là một số cái nhà văn tiểu thuyết chẳng hạn, hoặc là một số cái người nghệ sĩ chẳng hạn, thì ví dụ như mình gọi mình là nghệ sĩ nhưng mà một đời mình đóng có một bộ phim nhưng mà cái bộ phim đó không có nổi tiếng lắm, thì cái đó giống như là mình đóng cho vui thôi chứ nó cũng không phải là cái ngành nghề, cái sự nghiệp của mình, thì cái hồ sơ đó không có phù hợp cho chương trình này. Nhưng mà ví dụ như là một người cũng chỉ đóng có một bộ phim thôi nhưng mà cái bộ phim đó lại đạt được một cái danh hiệu, có nghĩa là một cái giải thưởng quốc tế chẳng hạn, thì cái đó lại là phù hợp. Nên cái chương trình này nó khi mà để đánh giá thì em cần phải nói chuyện và cần phải xem cái portfolio của các anh chị thì em đánh giá. Thì cái chương trình này các anh chị không cần tiếng Anh cũng có thể được nộp được luôn cái thẻ thường trú nhân, và thời gian xét duyệt của nó sẽ là phải 18 tháng cho tới 20 tháng. Ok, next please. Okay, so advantages of this program. There's no minimum investment requirement. You can invest in your own business. You actually, you are expected to start your own business and invest in your own business. There is no minimum net worth verifications. It's okay not to have any language skills. If you have them, perfect. If you don't, that's not part of the test, eligibility test. It's a direct PR route, so you don't have to apply for work permit first. The only disadvantage of this program, it's a little bit lengthy process.
you have to wait for around 2 years to get decision on your permanent residency. So this program is ideal for people who are self-employed, who have experience in the relevant professions, who want to come to Canada, and there is no rush. So they are not in rush to come. They can stay in their home country, wait for another 2 years, but come to Canada as permanent residents already, not on a work permit. Ok, thì cái lợi ích của chương trình này là cũng không có yêu cầu đầu tư, tối thiểu là bao nhiêu, có cái cơ hội, mình cũng không cần có cái tiếng Anh mình nộp hồ sơ, thì giống như hồi nãy em nói, và các anh chị được cầm luôn cái thẻ thường trú nhân khi qua Canada. Ok, next please. Okay, so basically, these are the most popular common pathways to permanent residency, from work permit to permanent residency. So if you decide to use one of the first 3 programs to come to Canada, these are the options that you have. The most common and popular is, of course, express entry, but the downside, the disadvantage of this pathway is that you need to score at least CLB level 7 for any language tests, for English or French. Plus, you have to meet the eligibility criteria for the express entry. So that's the first pathway. Number 2, you can use one of the PNP programs, depending on the province where you are, and use your investment or eligible business to get points for PNP and transition to permanent residency using one of the PNP programs. So usually the minimum English language requirement for PNP programs are at CLB level 4, which is very low actually and very good. The downside of it is that PNPs, they are lengthy and a lot of bureaucratic process is involved. So you probably will have to wait for around 2 years to get your permanent residency. And lastly is Section 25 of the IRPA. If you come to Canada, you develop significant ties to Canada, you stay here for at least 2-3 years, you have your business, your kids go to school, you didn't breach the law, you don't have any serious criminality, any medical issues, then you can probably rely on Section 25, and it doesn't really require you to speak English or have any language skills. And it offers also transition to permanent residency based on your ties to Canada. So these are the 3 common routes, pathways to permanent residency, from work permit to permanent residency. Now, of course, the better is your English or French, the faster you can transition. So to express entry, using express entry, the processing time is around 6 months. And after working in Canada for 1 year, you can apply for this program provided that you have the necessary language skills. But if you don't have necessary language skills, you can use the provincial nominee programs or even Section 25. The downside with that is that you have to wait a little bit. I mean, around 2 years to get results. So these are the basically common pathways available at this time to permanent residency. Hopefully, our Minister of Immigration will develop special new programs for people, for entrepreneurs and business owners. So there are discussions about it, but at this time, we don't have anything confirmed yet. So that's basically it about our presentation, and I'm open for your questions. Thank you for your attention. Dạ, thank you Feruza. Thì cái slide này là cái slide tóm lại các con đường chuyển từ cái work permit hồi nãy, chuyển từ cái work permit của 3 cái chương trình đi vào cái thẻ thường trú nhân là như thế nào. Thì em chỉ lặp lại thôi. Thì nếu mà tùy theo cái khả năng tiếng Anh của các anh chị, tiếng Anh hoặc tiếng Pháp của các anh chị, thì nó sẽ quyết định cái con đường của mình đi. Nếu các anh chị có tiếng Anh từ 6.0 trở lên thì cái thời gian xét duyệt để nộp cái thẻ thường trú nhân chỉ là 6 tháng, và chúng ta sẽ đi theo con đường liên bang của chương trình Express Entry. Còn nếu như các anh chị tiếng Anh chỉ có từ 4 điểm cho tới 5 điểm thì chúng ta có thể dựa vào một cái chương trình gọi là đầu tư tỉnh bang, thì chúng ta sẽ vào để định cư. Thì tùy theo cái chương trình tỉnh bang, họ có những tỉnh bang họ chỉ chấp nhận 5 chấm, có những tỉnh bang họ chấp nhận 4 chấm, thì chúng ta sẽ quyết định là cái tỉnh bang nào nó phù hợp với cái khả năng ngôn ngữ của mình. Cuối cùng nữa là nếu như các anh chị cũng không có tiếng Anh luôn, trong cái quá trình mà các anh chị qua tới bên đây, các anh chị nói là chú ơi anh chị sẽ
cố gắng lấy được cho em cái tiếng Anh 4 chấm để vào cái thẻ thường trú nhân, nhưng mà vì một cái vấn đề cuộc sống nó bận rộn quá như thế nào các anh chị cũng không lấy được tiếng Anh luôn, thì các anh chị có thể sử dụng một cái chương trình nó gọi là Section 25 Upper. Thì cái chương trình này nó không cần tiếng Anh, nhưng mà cái điều kiện của các anh chị là bắt buộc các anh chị phải ở trong Canada ít nhất là 3 năm. Các anh chị phải có cái kinh doanh, cái kế hoạch, cái công việc của mình, cái business của cái doanh nghiệp của mình nó phải ổn định, có lời, và tiếp theo nữa là con cái của các anh chị đang đi học tốt ở trong Canada, các anh chị có nhà có cửa, thì các cái điều kiện đó nó sẽ làm cho cái hồ sơ của Section 25 của các anh chị rất là mạnh và có thể đậu tốt. Cái quan trọng của cái chương trình này đó là cái sự kết nối, có nghĩa là cái sự gắn kết của các anh chị đối với cái tỉnh bang đó là như thế nào, chứ họ không dựa vào cái trình độ tiếng Anh. Nên là cái trường hợp nếu các anh chị không có tiếng Anh thì các anh chị có thể suy xét luôn cả cái chương trình Section 25, và bắt buộc cái thời gian nó xét duyệt sẽ là lâu. Các anh chị phải ở trong Canada 3 năm và thời gian xét duyệt của nó là 18 tháng. Thì nói tóm lại, tiếng Anh của các anh chị càng cao thì con đường vô định cư càng nhanh. Nếu mà cái tiếng Anh mình thấp thì mình phải chịu khó dài hơn, và nếu mình không có luôn thì mình phải chịu khó ở trong Canada dài hơn những người khác, thì chúng ta vẫn sẽ có con đường để vào định cư. Thì cái slide này đã kết thúc lại cái buổi chia sẻ về các chương trình định cư theo cấp liên bang của ngày hôm nay. Thì bên em sẽ mở ra cái phần câu hỏi cho các anh chị. Để đặt câu hỏi thì Hà sẽ giúp cho các anh chị. Thì để tóm lại cái buổi ngày hôm nay á, thì em xin nói thêm một cái ý này, nghĩa là trước năm 2019 thì hầu như tất cả các chương trình đầu tư của tỉnh bang, có một số tỉnh bang sẽ cấp luôn cái thẻ thường trú nhân cho các anh chị. Ví dụ như là New Brunswick hay là Prince Edward Island, PEI mà mình hay gọi là đảo hoàng tử, hay là chương trình của Quebec, thì khi các anh chị chỉ cần bỏ tiền deposit và chứng minh tổng tài sản tiền của mình thì họ sẽ cấp luôn thẻ thường trú nhân. Rồi khi có thẻ thường trú nhân thì các anh chị qua đây mới thực hiện kế hoạch kinh doanh của mình. Nhưng mà từ cuối năm 2019 trở lại đây thì chính phủ Canada họ không thích cái dạng đầu tư thụ động như vậy nữa. Nghĩa là theo thế thống kê thì thấy là các anh chị qua đây hầu như cấp thẻ thường trú nhân xong các anh chị lại không đầu tư, mà chỉ cầm cái thẻ thường trú nhân của mình rồi làm việc khác. Nên là từ cuối năm 2019 thì xu hướng của Canada, họ quyết định là họ chuyển đổi lại tất cả các chương trình của họ, là họ sẽ cấp cái work permit trước cho các anh chị, có nghĩa là cái giấy phép lao động trước. Thì khi mà các anh chị cầm cái giấy phép lao động của mình, các anh chị vô trong Canada và thực hiện đúng những gì các anh chị hứa, thì sau đó họ mới cấp thẻ thường trú nhân. Vì vậy nên tất cả các tỉnh bang hiện nay cấp hiện nay các chương trình của trước 2019 thì họ đã hầu như đã dừng lại hết và không cấp ITA nữa. Nên là hiện nay tất cả các chương trình đều là cấp work permit. Vậy thì đều là cấp work permit thì các anh chị nên lựa chọn cái chương trình nào là phù hợp nhất cho mình, để dẫn dắt mình vào cái chương trình, để dẫn dắt mình vào cái con đường định cư tốt và nhanh nhất và tiết kiệm nhất. Dạ, em cảm ơn chị Trish. Thank you so much, Feruza, for joining with us today. Any questions? Thank you. All right. Thank you. Have a nice day. Bye bye. Thank you. Cảm ơn chị đã dành thời gian tới buổi hội thảo của Passport. Thì có bất kỳ câu hỏi gì các anh chị vui lòng gửi vào hòm thư info@secondpassport.ca, hoặc là anh chị có thể theo dõi kênh fanpage cũng như là website để nhận được những cái thông tin mới nhất về các chương trình đầu tư định cư Canada nhé. Trước khi kết thúc thì em cũng chúc anh chị có một mùa Giáng sinh thật an lành, và mình sẽ đón một năm mới an khang và nhiều niềm vui nhé. Hẹn gặp lại anh chị vào một buổi hội thảo sớm nhất của Second Passport vào đầu năm 2021. Dạ, em xin cảm ơn. Dạ, cảm ơn các anh chị. Em chào các anh chị ạ. Thank you Hà, thank you team. Thank you everyone. All right. Dạ, cảm ơn mọi người. Cảm ơn anh. Cảm ơn chị.